chào mọi người. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho mọi người cách làm bánh bông lan sô-cô-la. Một loại bánh tuy đơn giản nhưng cũng cần vài bí quyết để cho bánh ngon, mềm, có độ nở cao. Và khi ra lò thì bánh sẽ không bị xẹp hay bị thắt eo. Và nếu thích thì mời bạn vào bếp cùng mình để làm món bánh bông lan sô-cô-la này nha. Đầu tiên thì mình cần chuẩn bị 4 lòng đỏ trứng nhỏ hoặc là 3 lòng đỏ trứng lớn. Sau đó mình sẽ cho vào là 50g đường và quậy đều. Và trứng khi nào làm bánh thì mình cũng nhớ là để ở nhiệt độ phòng ha. Và bây giờ mình sẽ cho vào là 30g dầu ăn. Nhớ là xài dầu gì cũng được nhưng mà không được xài dầu ô liu. Và cuối cùng là mình sẽ cho vào là 30g sữa ấm. Sữa này mình hâm trong lò vi sóng khoảng 30 giây. Sau đó mình sẽ quậy đều. Và bây giờ mình sẽ cho vào là 50g bột mì, 10g bột bắp và 15g bột cacao. Và mình sẽ rây vào một cái rây trước khi cho vào. Và mình sẽ dùng những cái phới lòng này để quậy đều cho bột được hòa quyện với những cái chất lỏng. Và cuối cùng mình sẽ cho vào là 3g tinh dầu vani và cũng quậy đều. Bây giờ mình sẽ làm nóng lò ở 300 độ F hoặc là 150 độ C trước khi mình đánh lòng trắng trứng. Và ở đây là mình có 4 lòng trắng trứng nhỏ và mình sẽ đánh cho tới khi mà nổi bọt khí lớn thì mình sẽ cho vào là nửa muỗng hoặc là 2g tartar hoặc là nước cốt chanh. Sau đó mình sẽ đánh từ từ cho tới khi mà bột nổi bọt khí nhỏ thì mình bắt đầu cho đường vào. Mình cho tổng cộng là 50g đường và mình sẽ chia ra làm 4 phần để cho vào. Đánh trứng này rất là quan trọng trong việc nướng bánh bông lan của mình. Mình không muốn đánh trứng quá nhanh. Khi mà trứng bông quá nhanh và mình đánh mà lòng trắng trứng nó trở nên quá cứng thì khi mà nướng nó rất là dễ bị nứt mặt ở trên. Nên mình lưu ý cái điểm đó. Mình chỉ đánh cho tới khi mà cái chóp nó vừa đứng thôi. Nên mình sẽ cố gắng là kiểm tra. Và những cái phút cuối cùng của đánh trứng thì mình sẽ hạ cái máy đánh trứng xuống ở tốc độ thấp một tí để cho mình dễ kiểm tra. Và như vậy là được rồi. Nó vừa gần đứng là được rồi ha. Mình không muốn nó cứng quá thì nó sẽ bị nứt mặt khi mà mình nướng. Đó là một bí quyết. Và bây giờ mình sẽ lấy 1/3 lòng trắng trứng và mình sẽ trộn vào trong hỗn hợp sô-cô-la này. Và mình có thể dùng phới lòng và quậy đều như thế này. Và sau đó mình sẽ đổ ngược hết phần bột vào trong phần lòng trắng trứng. Và bây giờ mình sẽ dùng cái phới dạt này để mình trộn từ dưới lên trên theo kiểu là folding cho tới khi mà hỗn hợp được hòa quyện. Như thế này là được rồi. Và bây giờ mình sẽ đổ vào khuôn. Khuôn hôm nay mình xài khuôn đế liền. Nếu như bạn có cái khuôn đế rời thì tốt hơn. Và mình sẽ lót một miếng giấy nén ở dưới để cho dễ lấy ra sau khi bánh chín. Và mình sẽ đổ hết bột vào khuôn. Và nhớ là phải thổ xuống bàn ít nhất là 5-7 cái cho những cái bọt khí nó được vỡ ra. Và mình còn dùng một cái que tăm giống như vậy để chạy vòng quanh. Và sau đó mình sẽ thổ tiếp cho những cái bọt khí này ra hết. Hôm nay mình sẽ nướng theo kiểu cách thủy nên mình sẽ dùng một
cái khuôn lớn hơn bỏ ở ngoài, và mình sẽ đổ nước ấm vào và nướng trong vòng 60 phút ở 150 độ C hoặc là 300 độ F. Và sau 60 phút thì mình sẽ tắt lò và mình sẽ lấy cái khay đựng nước ra và bỏ lại cái khuôn bánh vào trong lò là 15 phút với cái cửa lò mở hé một xíu. Và đây là bánh sau khi 15 phút ở trong lò tắt bếp, và bánh nó đã tự tróc ra khỏi khuôn rồi. Và mình sẽ ấp bánh lại và mình sẽ gỡ cái giấy nén ở dưới ra. Ta-da, đây rồi, bánh rất là ngon. Bánh có độ nở rất là cao, và khi ra lò thì bánh không hề bị xẹp hay là bị thắt eo một chút nào cả. Và sau khi bánh nguội được một xíu thì mình sẽ rắc một ít đường bột lên trên để trang trí bánh. Ta-da! 2 cái trái tim luôn. Rồi, nhìn xem bánh có hấp dẫn không nào. Và bây giờ mình sẽ cắt bánh ra để cho mọi người xem là bánh ngon như thế nào ha. Khi mà mình cắt cái miếng bánh này, mình dùng dao không có dứt khoát nên miếng bánh không được đẹp lắm. Nên bây giờ mình sẽ cắt lại theo kiểu này. Đó, thấy chưa? Bánh rất là ngon ở trong. Thêm một miếng nữa. Bánh rất là mềm, thơm, ngon. Chúc mọi người thành công và chúc mọi người ngon miệng. Đừng quên là đăng ký và subscribe cho channel của mình. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye mọi người.